Cùng với tỉnh Phú Thọ, từ ngày hôm nay các địa phương trên mọi miền Tổ quốc đã tổ chức lễ dân hương tưởng niệm các vua hùng theo nghi lễ truyền thống với tất cả lòng thành kính và tri ân. Thành phố Hồ Chí Minh sáng nay long trọng tổ chức lễ dỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 năm Quý Mão tại đền tưởng niệm các vua hùng thuộc công viên lịch sử văn hóa dân tộc thành phố Thủ Đức. Sau khi tiến hành các nghi lễ, lãnh đạo thành phố cùng đông đảo người dân đất phương Nam Tổ chức sức lễ dâng hương dâng hoa lên quốc tổ Khổng Vương theo nghi thức cổ truyền, dâng hương dâng hoa đức lễ thành hầu Nguyễn Hữu Cảnh. Các tầng lớp nhân dân bày tỏ niềm tự hào trong suốt tiến trình dựng nước và giữ nước. Các thế hệ con cháu Lạc Hồng đã trải qua bao cuộc đấu tranh với muôn vàn gian khổ hy sinh, hôn đúc lên truyền thống đoàn kết, ý chí độc lập tự chủ, tự cường, từ lòng yêu nước nồng nàn, niềm tự hào tự tôn dân tộc sâu sắc. Đảng bộ chính quyền quân và dân thành phố Hồ Chí Minh ngày nay nỗ lực tiếp nối truyền thống tiên rồng, đoàn kết vượt mọi khó khăn thử thách, quyết tâm vươn lên giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước. Còn tại Hà Tĩnh, từ sáng sớm nay, trên mọi nẻo đường ở thị xã Hồng Lĩnh đã thắm sắc cờ hoa đón chào ngày Dỗ Tổ Hùng Vương. Đặc biệt, tại khu di tích lịch sử văn hóa Đại Hùng, tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức nghi lễ Dỗ Tổ Vua Hùng với sự hân hoan của đông đảo du khách nhân dân cùng các đại đức tăng ni phật tử trong và ngoài tỉnh trong thời gian này nhiều hoạt động lễ hội phong phú được thị xã hồng lĩnh tổ chức như hội thi gói bánh trưng dân quốc tổ tổ chức các gian hàng trưng bày sản phẩm ô cốp của địa phương dạ hội văn nghệ thực hành nghi lễ rước linh vị thủy tổ kinh dương vương và các vua hùng còn tại thành phố cần thơ ủy ban nhân dân thành phố sáng nay đã long trọng tổ chức lễ dỗ tổ hùng vương tại đền thờ vô hùng thành phố với tấm lòng thành kính tưởng nhớ tri ân công đức tổ tiên của con cháu lạc hồng dỗ tổ hùng vương là ngày lễ trọng đại của dân tộc là tình cảm thiêng liêng in sâu trong tâm thức của mỗi người việt nam sự kiện còn là biểu tượng của giá trị văn hóa tinh thần vô cùng độc đáo và sâu sắc thể hiện tinh thần đại đoàn kết cùng đạo lý truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn nhớ về công đức của các vô hùng và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước giữ dự nước